Xin chào các bạn đã đến với H for the Four. Đây là chuyên mục Fortex series build PC 101, hướng dẫn căn bản trong việc build một bộ PC hoàn chỉnh. Này bồ, vậy hôm nay chúng ta sẽ nói về DH. Mày đang ở trong khung hình đấy, tránh ra đi. Không, muốn quay phim thì tránh chỗ khác. Các bạn thông cảm cho nó nhé. Video này sẽ là phần 2 hướng dẫn chọn CPU và GPU làm sao cho tốt và để tránh bottleneck. Giả sử như bây giờ tao muốn mua máy có thể chơi được game 3A ở mức 2 setting thôi, không cần Ultra, 60 fps và ở màn Full HD. Ngoài ra thì lâu lâu có thể đá qua chơi game online các kiểu nữa, thì có 25 triệu. Thì mày thấy sao? Và bây giờ chúng ta sẽ đi đến phần tìm linh kiện. Trước hết, nếu muốn tìm linh kiện thì phải xác định rằng là CPU và GPU, tức là card màn hình ấy, là hai phần quan trọng nhất của máy tính. Và dưới đây sẽ là danh sách các CPU và GPU có khả năng đáp ứng tốt được nhu cầu chơi game ở hai setting 60 fps ở màn hình Full HD. Ngoài ra vẫn có rất là nhiều CPU, GPU đời cũ có thể đáp ứng được điều này, nhưng mà mình ưu tiên chọn các mẫu mới hơn, bởi vì các mẫu này được hỗ trợ tốt hơn từ nhà sản xuất, cũng như khi ra cửa hàng mua thì dễ mua hơn và dễ tìm kiếm hơn. Thế còn CPU của AMD thì sao? Nghe nói CPU của AMD cũng tốt lắm mà. Về card màn hình, để tốt nhất cho sức khỏe thì nên mua card Nvidia, còn card AMD thì hiện nay vẫn chưa tốt lắm. Còn về CPU, đúng là AMD có dòng Ryzen rất là tốt về hiệu năng và giá thành. Tuy nhiên điều này chỉ đúng ở nước ngoài mà thôi, bởi vì ở nước ngoài giá của CPU AMD thấp hơn CPU Intel, nhưng không hiểu sao khi về Việt Nam á, thì giá CPU của AMD lại bằng hoặc là có khi còn cao hơn là giá CPU của Intel. Vậy nên điều này làm cho CPU Ryzen ở Việt Nam mất đi sức cạnh tranh về giá. Tuy nhiên nếu mà các bạn làm content creator thì vẫn có thể cân nhắc mà mua CPU Ryzen cũng được. Nhưng mà nhiều CPU với GPU như thế kia thì chọn ra làm sao đây? Vậy nên đó là lý do tại sao chúng ta có video ngày hôm nay. Vì nhu cầu của người dùng mỗi người mỗi khác. Nhu cầu của bạn A vẫn chưa chắc giống nhu cầu của bạn B. Vậy nên hôm nay mình sẽ làm một video hướng dẫn chọn một cách cụ thể, để khi các bạn xem, các bạn có thể nắm bắt được các điểm cơ bản khi các bạn muốn chọn CPU và GPU, để từ đó các bạn có thể tự chọn ra cho mình một CPU và GPU phù hợp với nhu cầu của bản thân. Có một ví dụ rất đơn giản là với điện thoại. Nếu bạn thích con điện thoại nào thì bạn có thể ra cửa hàng cầm nắm sờ nghịch nó trên tay để bạn biết là nó thể hiện như thế nào, tốt xấu ra làm sao. Nhưng máy tính thì làm sao ra cửa hàng nghịch được? Cứ bình tĩnh. Và đó là lý do tại sao chúng ta có YouTube. Với YouTube Review, tuy bạn không thể được tận tay sờ nắm sản phẩm của mình, nhưng ít ra nó cũng cho bạn thấy rằng là sản phẩm của bạn có sức mạnh tới đâu và hiệu quả ra làm sao trước khi bạn mua. Để cho dễ hình dung thì sau đây mình sẽ giới thiệu các bạn hai kênh YouTube mà theo mình thấy là rất là tốt khi làm về review card màn hình và CPU. Đầu tiên sẽ là kênh Dude Random 84. Kênh này chuyên cho ra các video chơi game online và 3A cho các bạn có thể xem game trực tiếp, biết được chỉ số FPS của từng card màn hình ở từng game luôn. Ngoài ra kênh này còn có các benchmark của các dòng card cũ như GTX 980, GTX 970, vân vân. Ví dụ như ở đây ta có 5 chỉ số FPS của 5 con card từ 1060 đến 1080 Ti khi chơi game PUBG. Các bạn chú ý ở những video này, mức setting của nó là Ultra và độ phân giải là 1440p. Vậy mà số FPS còn cao được như vậy rồi, thì hãy tưởng tượng xem nếu hạ xuống 2 setting và màn hình Full HD thì FPS còn có thể cao lên được mức độ nào nữa. Kênh thứ hai là Wolfgang. Kênh này còn có benchmark của các card thấp hơn như 1050 và 1050 Ti. Đặc biệt là kênh này có nhiều benchmark ở mức 2 setting và màn Full HD hơn. Còn đây là một video benchmark về 4 con CPU khi chơi Assassin's Creed Origins. Các bạn nên xem để thấy sự khác biệt giữa 4 con CPU này khi chơi game như thế nào. Nếu các bạn biết tiếng Anh thì hãy đến với channel Gamer Nexus và Hardware Unbox. Hai ông này có những video benchmark rất là khủng, lên tới 44 card màn hình để test chỉ có một game mà thôi. Như vậy nó sẽ cho bạn thấy được rằng là sự khác biệt giữa 44 con card màn hình này như thế nào, bạn tha hồ lựa chọn. Ngoài ra hai channel này còn cho các bạn rất là nhiều thông tin đầy đủ và chi tiết test ở mọi thể loại. Đây sẽ là một video test card màn hình 1060 ở 25 game. Bạn xem trong video này chắc chắn sẽ biết sức mạnh của 1060 là như thế nào. Ngoài ra trong quá trình test video họ còn so sánh với những con card khác nữa. Sau một hồi thì ta quyết định chọn combo i5 8400 và card màn hình GTX 1060. Khoan đã, làm sao biết được hai con này có bị bottleneck hay không? Bottleneck cơ đấy. Thế có biết bottleneck là gì không? Biết chứ. Bottleneck giải thích đơn giản, ví dụ như khi máy làm một tác vụ nặng, chẳng hạn như chơi game, card màn hình chạy quá nhanh trong khi CPU chạy quá chậm, dẫn đến việc CPU không xử lý kịp các thông tin mà card màn hình gửi cho nó, dẫn đến việc khi chơi game tạo ra hiện tượng giật lag. Giải thích như vậy cho dễ hiểu, chứ thực ra bottleneck rất là phức tạp và nó tùy biến theo từng trường hợp, chứ nó không có phải là một trường hợp là y chang như vậy. Bởi vì bottleneck lúc nào cũng hiện hữu, điều này là tùy vào game. Có những game cần CPU nhiều hơn card màn hình, có những game cần sức mạnh từ card màn hình nhiều hơn sức mạnh từ CPU. Đó là lý do tại sao bottleneck rất là mất ổn định.
Có khi chơi game này thì không giật lag không sao, không bottleneck, nhưng chơi game khác lại cũng cùng một dàn setup đó, chơi game khác thì lại có bottleneck và lại bị giật lag. Vậy nên ta chỉ có thể làm sao cho bottleneck được giảm thiểu ở mức tối đa có thể, chứ không thể nào làm nó biến mất hoàn toàn được. Nhưng hiện nay các CPU mới trên thị trường mạnh hơn rất nhiều so với quá khứ, nên rất là khó để cho bottleneck có thể ảnh hưởng tới trải nghiệm chơi game của bạn. Đó là lý do tại sao mình khuyên các bạn nên mua CPU đời mới. Chính xác. Nhưng nếu chưa mua máy thì làm sao biết được combo CPU, GPU nào là tốt nhất và cân bằng nhất, hoặc là có ít bottleneck nhất có thể đây? Và chúng ta lại dùng YouTube. Lần này chúng ta sẽ đến với trang The Full Setup. Nghe thôi cái tên này cũng đủ hiểu. Trang này có hàng tá các video combo cụ thể, chi tiết trên từng gameplay và từng setting. Nếu các bạn nào mà lười build máy mà không muốn tìm hiểu kỹ thì các bạn có thể lên đây chọn lấy một full setup mà bạn thích ưng ý và cứ thế mà mua theo cái bộ setup này thì hoàn toàn ok, không thành vấn đề gì luôn. Như ở đây mình sẽ chọn combo i3 8001 và GTX 1070 test ở 11 game. Lý do tại sao mình chọn combo này bởi vì các bạn thấy rằng là i3 8001 có flex có vẻ hơi thụt hơn so với GTX 1070. Vậy liệu nó có bottleneck hay không và bottleneck nó có ảnh hưởng hay không? Spoiler luôn nhé, cho các bạn nào lười xem thì câu trả lời là có bottleneck. Tuy nhiên với mức high setting và ở chế độ 60 fps, màn hình Full HD thì bottleneck tuy có nhưng hoàn toàn không thành vấn đề. Cái duy nhất có vấn đề ở đây chính là con GTX 1070 quá mạnh, mua để chơi ở setting như vậy thì hơi thừa tiền. Thế thôi. Các bạn cũng nên lưu ý là khi test game, người ta sẽ luôn luôn cho cấu hình ở Full Ultra Max setting và bắt CPU và GPU chạy làm sao cho hết sức của nó để cho người xem có thể biết được CPU và GPU giới hạn và tốc độ của nó được tới đâu. Đó là cái thứ nhất. Cái thứ hai là nếu các bạn để ý thì FPS khi mà chạy max tốc độ như vậy lúc nào cũng rất là cao, trên 60 fps. Vậy nên nếu yêu cầu của bạn khi chơi game chỉ là high setting và ở mức 60 fps thì kết luận rằng là combo i3 8001 và GTX 1070 này hoàn toàn không thành vấn đề. Bạn có thể chơi game thoải mái, không lo giật lag hay là bottleneck hay là gì hết. Nếu có thì chẳng qua là chỉ là thừa tiền con GTX 1070 mà thôi. Tuy nhiên có một điểm các bạn phải chú ý, đó là các bạn xem hết full video này thì các bạn sẽ thấy rằng là con GTX 1070 này không chạy 120 fps ở mức đều đặn được. Điều này có nghĩa rằng là nếu bạn có màn hình 144 Hz thì sức mạnh của nó sẽ không được phát huy tối đa. Như đã nói ở video lần trước, lý do không phải là bởi vì con GTX 1070 yếu mà là bởi vì CPU không đủ để đưa con 1070 này chạy được 120 fps. Nếu các bạn muốn lúc nào game cũng ở 120 fps và ở mức cấu hình high setting thì các bạn phải nâng CPU lên. Như vậy với người dùng phổ thông hiện nay, bottleneck hoàn toàn không thành vấn đề. Bạn mua CPU, GPU nào thì cũng không sợ bottleneck. Cái quan trọng là bạn lựa chọn sao cho phù hợp với nhu cầu và phù hợp với túi tiền của bạn là được. Các bạn hãy bỏ chút thời gian tới các kênh mình vừa giới thiệu, chọn ra các combo CPU và GPU mà bạn thích và sau đó xem là cái gameplay thực tế của nó trên cái game mà bạn đang hướng tới hoặc là nhắm tới muốn chơi, để xem sức mạnh combo mà bạn chọn nó tới đâu, có bị bottleneck nhiều hay không. Mình nghĩ rằng là nếu các bạn đã bỏ ra 20 tới 30 triệu để mua một dàn máy tính thì nếu bỏ thêm 1 tới 2 tiếng để nghiên cứu về thứ mà mình sắp mua cho chắc ăn hơn, tự tin hơn khi đi mua thì cũng không có gì là quá khó, phải không nào? Vì bộ máy không chỉ có riêng CPU và GPU, nếu các bạn không biết cân bằng ngân sách làm sao cho hợp lý thì bạn sẽ dẫn đến việc mua bị mất cân bằng, một phần này thì quá mạnh, một phần kia thì quá yếu, dẫn đến máy chạy không được mượt. Thường thì theo mình thấy mình sẽ chia người mua thành hai loại. Loại thứ nhất là các bạn cứ chọn phần cứng mình thích, sau đó gộp lại thành giá tiền. Cứ bao nhiêu thì bạn bỏ ra bấy nhiêu bạn mua, bởi vì bạn mua bạn thích. Loại này là các bạn có nhiều tiền và các bạn mua theo sở thích nên là mình không có góp ý gì thêm. Còn dạng thứ hai là dạng người dùng phổ biến nhất mà mình hay thấy, đó là các bạn cho ra một mức kinh phí, sau đó các bạn đi chọn làm sao cho tổng giá tiền của các linh kiện này phù hợp với chi phí bạn bỏ ra, hoặc có thể vượt ngân sách từ 1 tới 2 triệu tùy khả năng và túi tiền của mỗi bạn. Với các bạn dạng này thì mình sẽ có hai lời khuyên. Lời khuyên thứ nhất là các bạn có thể lên trang The Full Setup như hồi nãy mình nói, các bạn xem một cái bộ cấu hình hoàn chỉnh và cứ mua y chang theo như thế là được, gộp lại là thành giá tiền thôi. Còn không thì hãy sử dụng một cách khác mà mình hay xài để cân bằng ngân sách sao cho hợp lý, đó là card màn hình tức GPU sẽ chiếm từ 40 tới 45% của tổng ngân sách của một bộ máy. Ví dụ như ở đây chúng ta có bộ máy tổng ngân sách là 25 triệu. Vậy thì 45% của 25 triệu này sẽ khoảng 11 triệu. Đó chính là chi phí tối đa chúng ta có thể bỏ ra để mua một cái card màn hình. Và thứ hai đó chính là CPU. CPU sẽ chiếm từ 10 tới 15% tổng ngân sách. Trong trường hợp này thì chúng ta có khoảng 5 triệu là chi phí tối đa cho CPU. Và còn 40% chi phí còn lại chúng ta sẽ chi cho RAM, main, nguồn, thùng, tản nhiệt, vân vân. Ví dụ như trong trường hợp của DH chọn card màn hình 1060 bản 6GB tức là 10 triệu, vẫn còn dưới ngân sách 1 triệu. Và chúng ta chọn CPU i5 8400 là 4,6 triệu, vừa đủ với ngân sách. Một điểm đáng chú ý khi các bạn chọn mua CPU và GPU đó là tuy card màn hình mắc hơn nhưng nó lại bao hết thời hơn so với CPU. Card màn hình mỗi năm đều ra và năm sau mạnh hơn năm trước rất là nhiều.
Vậy nên mình khuyên các bạn rằng là nếu các bạn không có ý định thay máy thường xuyên và mua một lần xài lâu dài thì hãy chọn một con CPU tầm trung một xíu. Kỳ tới chúng ta sẽ tìm hiểu việc chọn nguồn RAM main làm sao cho hợp lý. Cảm ơn các bạn đã dành thời gian xem video. Nếu thấy hay hãy bấm nút like và chia sẻ cho các bạn của bạn. Nếu các bạn thấy video hữu ích và muốn xem nhiều video hơn trong tương lai, hãy bấm nút subscribe. Đây là nguồn động lực to lớn giúp cho kênh phát triển và cho ra nhiều video hay hơn trong tương lai. Nếu các bạn có đóng góp ý kiến hay câu hỏi gì thì hãy để lại comment cho mình bên dưới phần bình luận nhé. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở những video kỳ tới. See ya.